Trong này sẽ có một bản tiếng Việt và tiếng Anh và một số ngôn ngữ khác, các bạn có thể đọc trong đây. Và mình khuyên nên các bạn nên đọc cuốn sách này vì trong đây là có tất cả những gì mà về thông số kỹ thuật máy, rồi về một số vướng mắc mà có thể các bạn gặp phải đều là trong cuốn sách này. Thứ hai, đây là phiên bản hành sản phẩm của máy CC11T. Trên đây sẽ gồm có tên của tập đoàn Hitachi Power Tool. Ở dưới đây là trung tâm bảo hành sản phẩm. Trong đây sẽ có tên của địa chỉ trung tâm bảo hành, số điện thoại hotline. Nếu các bạn có thắc mắc gì các bạn có thể gọi về số hotline của trung tâm bảo hành sản phẩm. Và đặc biệt trong đây là nếu các bạn gọi đến trung tâm bảo hành sản phẩm, các bạn sẽ gặp được giám đốc kỹ thuật của công ty, người sẽ trực tiếp giải đáp các thắc mắc của bạn về khi các bạn sử dụng cái dòng máy CC11T này. Và thứ ba là đây là một cái khoang chét để sử dụng cho cái máy CC11T. Tiếp theo mình và trong đây cuối cùng là một cái ở đây là dòng máy CC11T của Hitachi. Để phân biệt với các dòng sản phẩm giả của Hitachi thì các bạn lưu ý này, ở sau cái lốc máy của cái CC11T này sẽ là dòng chữ của Hitachi với dòng chữ trắng và được dập nổi lên. Ở đây là thông số kỹ thuật. Ở đây là thông số ở đây sẽ có gồm thông số kỹ thuật, tên của máy, tên của tập đoàn Hitachi và nơi sản xuất của Hitachi, và có một số lưu ý là cảnh báo khi các bạn sử dụng về cái máy CC11T này. Về dòng máy CC11T này với là vật liệu được dòng máy này sẽ được sản xuất với vật liệu cao cấp, cách điện, giúp giảm nhiệt khi các bạn sử dụng máy trong thời gian lâu dài. Với đây là cái tay cầm của máy CC11T, nó được sử dụng với là nhựa cao cấp, được với màu xanh rất là mát, nhìn rất là mát mẻ. Các bộ phận của máy rất là chắc chắn. Như đây, khi các bạn mua máy về, trong đây sẽ có một cái đĩa cắt. Đĩa cắt này được sản xuất bằng vật liệu siêu bền. Các bạn không cần lo về nó sẽ bị gãy bể so với các cái đĩa mà khác, đĩa cắt khác.